Trong các bạn trở lại với kênh Hiếu Scale và to. Xin chào ngày hôm nay các bạn, tôi gặp lại bác tài xế công nông chở một người khác rồi nhé. Chiếc xe này khá là yếu các bạn nhé. Các bạn có thể thấy chiếc xe nó khá là lắc nha. Không, leo lên đây, đấy rồi. Mình chạy mấy hôm nay ở trên này, sáng thấy chạy qua.
đâu đó? Dầu khí á. Việt Nam sáng trên được đấy. Đấy, chiếc xe này được sử dụng lốp trước khá nhỏ các bạn nhé. Con này có 500 trừ 10 500 trừ 10 các bạn nhé. Để trông khỏe quá. Đấy 50.000 thôi. Tạm biệt các bạn nhé, hẹn gặp lại các bạn ở video sau. Bây giờ là pha đầu ben vô cùng đẹp mắt của bác tài xế công lông kiểu một khối cát các bạn nhé. Và bây giờ tiếp tục công việc của mình đó là lên xe đi review công lông cho các bạn xem. Thanks for watching my video. Please subscribe my channel. Thanks so much. See you again.